Người tự xưng con ruột tố ông Lê Tùng Vân có 7 người vợ, qua lại với hơn chục phụ nữ. Trong thời gian ở trại mồ côi Thanh Đức, anh Lê Thanh Minh Tùng thừa nhận từng gọi con ruột của mình là trẻ mồ côi, lấy lòng tin của Mạnh Thường Quân. Tối ngày 24 tháng 10, buổi live stream giữa bà Nguyễn Phương Hằng, ba mẹ Diễm My và anh Lê Thanh Minh Tùng đã gây xôn xao dư luận. Theo đó, những câu chuyện về mặt khuất bên trong thiền am bên bờ vũ trụ đã được kể lại dưới góc độ cá nhân. Theo đó, anh Lê Thanh Minh Tùng đã lên tiếng cho rằng cha ruột đã giả sư và trục lợi từ thiện. Người đàn ông này cho biết mình đã ở trại mồ côi Thánh Đức từ nhỏ, dù có đủ cha mẹ. Vào thời điểm kết hôn, anh Lê Thanh Minh Tùng và ông Lê Tùng Vân vẫn qua lại. Thậm chí ngày cưới của Minh Tùng, ông Vân vẫn có mặt để tặng quà. Điều này hoàn toàn trái ngược với lời khẳng định mối quan hệ của tôi và Lê Thanh Minh Tùng đã kết thúc cách đây 40 năm. Trao đổi với phóng viên, anh Lê Thanh Minh Tùng cho rằng bản thân anh đã có những ký ức đầy ám ảnh tại trại cô nhi Thánh Đức của ông Lê Tùng Vân. Theo đó, anh cho biết ông Vân từng có 7 người vợ cùng lúc, nếu tính số phụ nữ qua lại là hơn chục người. Lúc còn nhỏ, tôi hay đi theo ông ấy nên đã chứng kiến những cảnh trai gái bất chính đầy ám ảnh. Vì vậy, ông Vân thường xuyên phạt tôi rất nặng, những trận đòn roi trút xuống khá nhiều. Điều kỳ lạ là sống trong cảnh chồng chung nhưng những người phụ nữ này, kể cả mẹ tôi đều không có lời qua tiếng lại với nhau. Chuyện ai người nấy làm, cuộc đời ai nấy sống, anh Tùng nói. Anh Lê Thanh Minh Tùng hiện đã có 2 con, một bé sinh năm 2011, một bé sinh năm 2008. Trao đổi với phóng viên, anh cho biết tôi từng sống trong cảnh không có giấy tờ tùy thân, không có chứng minh nhân dân. Ông Lê Tùng Vân đã vin vào điều này và hứa hẹn sẽ làm giấy tờ cho tôi. Nghe theo lời ông, tôi nói con mình là trẻ mồ côi để lấy sự thương cảm của các Mạnh Thường Quân. Tôi đã từng rất áy náy, không biết sau này khi con mình lớn lên, tôi sẽ trả lời như thế nào với nó. Bên cạnh đó, nhà ngoại của cháu cũng không đồng ý để sự việc này tiếp diễn. Vì thế, tôi quyết định dừng lại. Không chỉ riêng anh Lê Thanh Minh Tùng tố ông Lê Tùng Vân. Mới đây VTV cũng đưa tin, bà Lê Thị Tuyết chính là người từng được chính thầy ông nội Lê Tùng Vân mời về dạy cho những đứa trẻ sống tại Thánh Đức, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2006, cũng đã quyết định tố cáo sau khi chứng kiến nhiều việc làm sai trái của ông Lê Tùng Vân trong suốt thời gian sinh sống tại đây. Bà nói, tôi đưa đơn tố cáo ông Lê Tùng Vân với nội dung là hiếp dâm trẻ và hành hung trẻ cô nhi. Tập đoàn ông Lê Tùng Vân là một bầy sư sãi giả mạo, lưu manh, dâm dục, lừa đảo. Đây là câu chuyện có thật. Tôi là người thật việc thật và tôi có trách nhiệm nói ra sự thật. Trước đó, vào năm 2007, cơ sở từ thiện xã hội Thánh Đức tại ấp 2, xã Phạm Văn 2, huyện Bình Chánh của ông Lê Tùng Vân đã được cơ quan điều tra kết luận là hoạt động trái pháp luật. Theo đó, cơ sở này đã hoạt động mà không trình báo địa phương. Trong số 26 trẻ tại trại mồ côi của ông Vân, chỉ có 5 trẻ có giấy thỏa thuận cho nhận con nuôi. Sau đó, Sở Lao động, TB, xã hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân, Công an, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh, đình chỉ cơ sở từ thiện này. Trước đó, anh Lê Thanh Minh Tùng từng xuất hiện trong livestream của bà Nguyễn Phương Hằng và khẳng định ông Lê Tùng Vân chính là cha ruột của mình. Sau livestream, ông Lê Tùng Vân đã lên tiếng phủ nhận mối quan hệ với anh Tùng và đồng ý lời mời xét nghiệm ADN của bà Nguyễn Phương Hằng. Ông nói trong đoạn video, thầy sẵn sàng chấp nhận lời đề nghị của Lê Thanh Minh Tùng là đi khám ADN của Lê Thanh Minh Tùng, với thầy coi có phải là cha con ruột hay không. Thầy yêu cầu con nghe kỹ lời thầy nói để con làm đúng theo lời đó. Thầy chấp nhận đi khám ADN với Lê Thanh Minh Tùng.